Hello, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh HN Tattoo Tutorial của mình. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách vẽ mặt rồng trực diện. Để vẽ được một mặt rồng trực diện thì phác thảo cho mình một đường thẳng. Sau đó các bạn hãy xác định đường ngang phía chân mày cũng như mắt của con rồng. Hãy phác thảo cho mình một đường ngang. Tiếp theo xác định tròng mắt và xác định phần đỉnh mũi, chia thêm một hàng ngang nữa để xác định đỉnh mũi. Như với mình vẽ thì mình sẽ vẽ từ lông mày trước. Các bạn muốn cái mắt của con rồng nó sắc hay nó dữ thì đó là do cái phần lông mày này, một phần do cái phần lông mày. Các bạn có thể làm nó chéo lên thì lúc đó cái mắt của con rồng nó sẽ dữ hơn là các bạn làm để ngang. Sau đó các bạn hãy xác định phần đỉnh mũi. Phác họa ra từng thành phần chi tiết của con rồng, ngũ quan của con rồng, như mắt, mày, mũi, miệng. Rồi chúng ta sẽ đi vào chi tiết sau. Tiếp theo đó là cái phần sống mũi của con rồng. Ở đây các bạn có thể xác định cái miệng của nó sẽ nằm ở khu vực này. Tiếp tục đó là đến cái xương gò má, mình sẽ phác thảo cái xương gò má của con rồng. Ok, mình sẽ đi vào chi tiết hơn. Tiếp theo là sẽ thêm râu ở đây. Tiếp theo đó là mình sẽ phác nét lại mũi con rồng. Và phần râu.
Tiếp theo chúng ta sẽ thêm râu của phần hàm hai bên, nối lên trên phần gò má. Tiếp tục đó là cái phần râu ở hai bên gò má này. Tiếp theo chúng ta sẽ thêm trán con rồng. Và phần nếp nhăn ở phần trước mặt đỉnh trán. Tiếp theo đó là hai bên sừng hai bên. Chắc chắn là mình sẽ bị thiếu giấy ở hai phần này, và cũng như các bạn có thể nhìn thấy cái trán của nó hơi bị ngắn, vì thế mình sẽ xin phép mình sẽ nối thêm giấy ra để mình vẽ cho các bạn dễ hình dung. Và phần tai, hai tai con rồng ở hai bên. Ok, sau khi đã nối giấy và cũng như là mình phác qua rồi thì mình sẽ lấy bút đậm để mình có thể tô lại cho các bạn nhìn hình dung dễ hơn về cái mặt rồng trực diện này. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách vẽ rồng trực diện. Hy vọng với những hướng dẫn của mình sẽ giúp cho các bạn vẽ được một mặt rồng trực diện dễ dàng nhất. Nếu cảm thấy video này hay và có ích thì đừng quên ấn like và share và bật nút thông báo cũng như đăng ký kênh để mình có động lực ra những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.